Làm gì đấy? Tôi đến ngân hàng. Đương nhiên là để lấy đồ. Cũng không nhìn lại mình, mặc cái bộ dạng gì. Chỗ này là chỗ anh có thể đến sao? Mau cút đi. Cậu có ý gì? Anh là thằng điên từ bệnh viện nào ra vậy? Đi. Mau cút. Đừng ép tôi phải tự mình ra tay. Nếu không, sẽ khiến anh phải bỏ ra ngoài. Khẩu khí lớn thật đấy. Luật nào quy định bệnh nhân tâm thần không được vào ngân hàng? Luật pháp. Tôi nói cho anh biết, ở đây tôi chính là luật pháp. Tôi nói không cho anh vào thì anh không vào được. Cái loại như anh, rác rưởi vô dụng cho xã hội. Làm gì có tiền, ngay cả tư cách bước vào ngân hàng cũng không có. Chuyện gì vậy? Cãi cọ gì thế? Quản lý, có một tên thần kinh đến gây rối. Tôi đang định đuổi hắn đi. Cậu tốt nhất nên tránh ra. Nếu làm lỡ thời gian của tôi, cậu không gánh nổi đâu. Chàng trai trẻ, cậu đến ngân hàng làm gì? Ở đây không phải là nơi để cậu gây rối đâu. Tôi đến lấy két sắt của tôi. Chàng trai trẻ, đưa thẻ ngân hàng của cậu đây. Tôi giúp cậu đi đăng ký. Tôi không có thẻ ngân hàng. Quản lý, tên thần kinh này chính là đến gây rối. Thời gian của ngài quý báu, lãng phí thời gian với hắn làm gì? Két sắt của tôi không cần thẻ ngân hàng cũng có thể đặt trước. Hơ y là mã số đặt trước của tôi, 3741. Chỉ cần mã số két sắt là có thể đặt trước. Tôi đã nói thằng nhóc này bị thần kinh mà. Quản lý, tôi sẽ lôi hắn ra ngoài đánh một trận. Đánh cho hắn không dám bước chân vào ngân hàng nửa bước. Anh im đi. Đồ ngu nhà anh. Đây là mã số két sắt không ghi danh. Mã số két sắt không ghi danh, chỉ khách hàng VIP mới có thể đăng ký. Mã số có tính duy nhất, chỉ có cấp cao của ngân hàng và chính khách hàng mới biết. Cấp cao. Thưa ngài, tôi sẽ giúp ngài đi đăng ký ngay. Cũng xin làm phiền ngài điền mật khẩu két sắt của ngài trước. Được rồi, thưa ngài, đã giúp ngài đặt lịch thành công. Xin mời ngài di chuyển đến phòng họp VIP. Chờ một lát. Vừa nãy hắn nói tôi chỉ là một kẻ điên không tiền không quyền, không có tư cách bước vào ngân hàng của các người, đúng không? Thưa ngài bảo vệ. Đồ ngu ngốc nhà anh. Anh có biết mình đã đắc tội với ai không? Còn không mau xin lỗi quý khách. Anh không muốn sống nữa rồi sao? Tôi xin lỗi ngay đây. Xin lỗi thưa ngài, là tôi có mắt không tròng. Xin ngài đừng chấp kẻ tiểu nhân. Xin ngài hãy nguôi giận. Trước kiêu ngạo, sau cung kính. Nghĩ đến thật khiến người ta bật cười. Đấu tranh trong thương trường mấy chục năm. Đây là những gì tôi nắm giữ ở Liễu Thành, thậm chí là cả tỉnh Giang Nam. Đó là những điểm yếu của nhiều quyền quý. Vốn dĩ nghĩ rằng con cháu khó mà kiểm soát được, thà phong ấn vĩnh viễn. Không ngờ rằng chúng lại nhanh chóng được nhìn thấy ánh sáng mặt trời lần nữa. Có những thứ này, cho dù là thân thể của Chu Nhi này, tôi cũng có thể nắm lại các mối quan hệ kiếp trước, có tư bản để đối phó với mẹ con Dương Lệ Châu. Vương Thủ Thành đã hại Chu Nhi một lần, sẽ có lần thứ hai. Phải tìm một vệ sĩ trước. Long gia, vẫn khỏe chứ? Ai đó? Ngài đúng là quý nhân hay quên việc. Nhiều năm trước, ngài đã giành được dự án cải tạo trang trại ở Sơn Tây, dẫn đến đứt gãy chuỗi vốn. Ngài còn nhớ ai đã giúp ngài không? Nhóc con, cậu là người thân gì của Vương Trấn Hoa? Tôi là cháu trai của ông ấy. Tôi tên là Vương Chu. Vương Chu, cậu tìm ta có chuyện gì? Tập đoàn Triển Viễn có người muốn hại tôi. Trong khoảng thời gian gần đây, tôi hy vọng ngài sẽ bảo vệ tôi an toàn. Vương Trấn Hoa đã mất rồi, người mất nợ hết. Ta dựa vào đâu mà phải giúp cậu? Chuyện nội bộ tập đoàn của các người, ta không muốn nhúng tay vào. Tôi là người thừa kế được Vương Trấn Hoa chỉ định. Di sản của ông ấy không chỉ là cổ phần đâu, mà còn bao gồm tờ giấy nợ đó. Nếu ngài giúp tôi, sau đó thì tờ giấy nợ đó tôi đương nhiên sẽ dâng lên. Món nợ giữa ngài và ông nội tôi sẽ được xóa bỏ. Được, nhóc con, ta sẽ giúp cậu một lần. Cậu muốn ta làm gì? Hãy đợi tin của con trai. Mau vào đi con. Chính là ở đây. Bây giờ con sẽ ở chỗ này. Đây là chỗ của chúng ta. Con đừng thấy chỗ này nhỏ nhé. Cửa sổ sáng sủa, bàn ghế sạch sẽ, những đồ nội thất cần có đều đầy đủ. Nhưng mà bác sĩ thực sự muốn con nghỉ ngơi thêm vài ngày ở bệnh viện.
Nhưng bố thực sự hết tiền rồi, nên chỉ có thể đưa con về đây trước. Cái này, bố thực sự vô dụng, làm liên lụy đến con. Phải ở cùng bố ở đây, khá tốt mà. Ngày xưa lúc bố và mẹ con khởi nghiệp, con ở chỗ tồi tàn hơn thế này nhiều. Con lại nói linh tinh gì đấy? Hôm nay bố mua một con gà mái già, lát nữa sẽ hầm canh gà cho con uống. Bồi bổ thật tốt nhé. Trước đây công việc bận rộn, không có nhiều cơ hội nấu ăn. Bây giờ vừa nấu ăn, mới phát hiện ra bố vẫn khá có năng khiếu nấu ăn đấy. 2 ngày nay công việc bận quá, ăn tạm chút bánh bao cho qua bữa. Thôi được rồi, đi nấu cơm đi. Đói rồi. Con trai, món này bố nấu, chắc chắn ngon. Mau ăn cơm đi. Tay nghề nấu ăn của bố vẫn khá tốt đấy. Ăn nhiều vào con. Sao con chỉ ăn rau thôi vậy? Trong nồi có nhiều thịt gà thế này mà, ăn thịt đi. Không sao, thịt gà ngon thế này, ăn hết trong một bữa thì phí lắm. Bố ăn tạm chút bánh bao cho qua bữa. Tối nay, con còn có thể ăn thêm một bữa thịt gà nữa. Ăn đi, con sao lại nghèo đến mức này? Dù sao đi nữa, con trước đây cũng từng là tổng giám đốc. Dù có bị sa thải, con cũng phải có chút thu nhập khác, chứ. Hai mẹ con Dương Lệ Châu này không những cướp mất chức vụ của bố, mà còn ép bố ra đi tay trắng, vắt kiệt tất cả tài sản của bố. Bố, bây giờ thì trắng tay rồi. Bọn họ đúng là muốn đuổi cùng tận diệt, quyết tâm không để con và Chu Nhi sống yên ổn. Người này thật sự đáng mất mạng. Chuyện đã qua thì hãy để nó qua đi. Chỉ cần bố làm việc chăm chỉ, nuôi con ăn học, còn con thì sớm cố gắng chữa khỏi bệnh này nhé. Đừng suốt ngày tự coi mình như ông nội nữa. Ông nội đã đi rồi, người mất không thể sống lại. Chúng ta phải sống thật tốt. Chỉ cần con tốt nghiệp thuận lợi, bình an vô sự, thì bố không còn mong cầu gì nữa. 2 hôm trước, bố đi bệnh viện kiểm tra, bác sĩ nói bố bị tam cao. Ăn chút bánh bao vừa thanh đạm. Ăn nhanh đi. Ai là Vương Chu? Các người là ai? Đến nhà tôi làm gì? Sống trên địa bàn của tôi. Lý Đông, thuộc hạ Vương Thủ Thành. Mấy người cũng không chịu hỏi thăm mấy anh em bọn tôi. Là làm gì sao? Bất kể các người là ai, đây là nhà tôi. Các người ra ngoài. Nơi này không hoan nghênh các người. Tôi là người của Long Gia. Cả khu vực này đều là của tôi. Nhà của các người cũng là của tôi. Bây giờ tôi đã tiếp quản rồi. Muốn tiếp tục ở đây thì mang tiền ra mua. Thì ra là người của Long Gia. Lão già đó cũng khá cẩn trọng. Bây giờ ông ta đang ở đâu? Tên của Long Gia là, để cậu gọi như vậy sao? Cậu muốn mất mạng sao? Tôi bảo ông ta bảo vệ tôi chu toàn, kết quả lại tìm mấy tên dù côn hạng bét như các người. Thật không có thành ý. Vậy cậu về nói với ông ta, hợp tác hủy bỏ. Cái gì mà lộn xộn vậy? Bảo vệ cậu chu toàn, cậu nghĩ cậu là ai? Các người không phải đang tìm Vương Chu sao? Tôi chính là Vương Chu. Cậu chính là Vương Chu, hỗn xược. Long Gia bình thường dạy các người quy tắc như thế nào? Cậu cứ 1 tiếng Long Gia, 2 tiếng Long Gia ở đây. Cậu tưởng thật sự có thể hù dọa được tôi sao? Những kẻ sống ở khu ổ chuột như lũ kiến hôi các người, ngay cả tư cách gặp Long Gia cũng không có. Nếu các người không phải do Long Gia phái đến, vậy các người đến đây làm gì? Theo lời ủy thác của Vương Nhị Thiếu, đến nói chuyện làm ăn với cậu. Thì ra là người đó. Làm ăn sao? Làm ăn gì vậy? Thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần. Cổ phần của tập đoàn Vương Gia quá lớn, các người không thể nắm giữ được đâu. Ký tên vào đó đi. Việc làm ăn của chúng ta sẽ hoàn tất. Muốn mua cổ phần của tôi sao? E rằng nó không mua nổi đâu. Tôi còn chưa ra giá mà. Sao cậu biết không mua nổi? Trước khi tôi đến, Thành Thiếu đặc biệt dặn dò tôi, bảo tôi dùng 100 tệ mua cổ phần của cậu.
Thế nào, rất có thành ý đúng không? Các người rõ ràng là cướp bóc. Cướp bóc? Lão già, ông đã thấy vụ cướp nào mà còn trả tiền cho ông chưa? Bọn tôi đều niêm yết giá rõ ràng, bỏ tiền ra mua cổ phần, giao dịch hợp lý hợp pháp. Ông đừng có vu khống lung tung nhé. Nếu không, trong xã hội pháp trị như bây giờ, tôi có thể kiện ông đấy. Tôi biết rồi. Trễ ít tiền sao? Tôi cho ông thêm 100, 200 mua cổ phần của con trai ông. Đủ chưa? 200. 200 mà cũng gọi là mua sao? 200 thì sao? 200 không ít đâu. Lão già, đừng có tham lam vô độ. Ông nghĩ ông vẫn là thiếu gia vương gia sao? Ông là cái thá gì chứ? 200 đồng là không ít đâu, đủ cho hai bố con ông ăn cơm hộp cả tuần rồi mà còn không biết đủ. Bớt nói nhảm đi. Ký vào đây cho tôi. Còn lằng nhằng ở đây nữa, tôi sẽ cho cậu biết tay. Thả con trai tôi ra. Anh Đông. Anh Đông không sao chứ? Lão già, ông muốn mất mạng sao? Lão già, gan ông to thật đấy. Dám đánh lén tôi sao? Dừng tay. Hôm nay nếu các người dám động vào nó một sợi tóc thôi, tôi sẽ lấy mạng các người. Thằng nhóc, bản thân mình còn khó bảo vệ, lo cho mình trước đi. Con trai, chạy mau. Cậu không phải chê tiền không đủ sao? Tôi cho cậu thêm chút tiền cược nữa, ban cho bố cậu một trận đòn. Ra tay. Mấy anh em miễn phí giúp bố cậu vận động gân cốt, rèn luyện thân thể bố cậu. Khi nào ký cái thỏa thuận này? Anh em bọn tôi khi đó sẽ dừng tay. Con trai, đừng đồng ý với chúng. Bố chịu được. Dù các người có đánh mất mạng tôi cũng sẽ không để con trai tôi ký đâu. Được. Có khí phách đấy. Để xem miệng ông cứng hay gậy của tôi cứng hơn. Đánh cho tôi. Dừng tay. Sao? Đã nghĩ thông suốt rồi sao? Tôi và Long gia của các người là bạn cũ. Ngay cả khi ông ấy ở đây cũng sẽ phải khách sáo với tôi. Nếu cậu đã đi theo ông ấy thì bây giờ quỳ xuống cho tôi. Xin lỗi đi. Có lẽ tôi có thể chọn tha thứ cho các người. Nếu không, tôi sẽ khiến các người mất không có chỗ chôn. Cậu còn dọa tôi sao? Bố cậu là người bị đuổi khỏi tập đoàn. Cậu cũng chỉ là một kẻ nhỏ bé. Long gia mà có thể là bạn cũ của cậu sao? Khi Long gia còn lăn lộn giang hồ, cậu còn đang bú sữa mẹ trong lòng mẹ cậu đấy. Bây giờ tôi sẽ gọi điện. Gọi điện cái gì? Cậu ở đây làm mất thời gian đúng không? Hôm nay ai đến cũng không cứu được cậu đâu. Nếu đã như vậy, cậu quỳ xuống cho tôi. Gọi tôi một tiếng bố. Tôi sẽ chơi đùa với cậu thật vui. Các người đi theo Vương Thủ Thành cùng nhau làm điều sang bậy, các người sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Không có kết cục tốt đẹp là các người mới đúng. Các người đều sống ở đây rồi mà còn muốn đối đầu với Thành thiếu. Không có ông già Vương Trấn Hoa đó, hai đứa các người chỉ là mạng hèn. Thành thiếu cho các người sống thì các người sống. Thành thiếu không cho các người sống thì các người đều phải mất mạng. Mau ký vào thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần đi. Cút khỏi Liễu Thành. Mơ đi. Cậu có gan đấy. Được. Anh em, mang đồ đựng ra đây. Dìm vào nước. Làm gì vậy? Các người muốn làm gì? Hôm nay tôi muốn xem thử là miệng cậu cứng hay là mạng bố cậu cứng. Thủ nghiệp. Thằng nhóc, sốt ruột rồi phải không? Mau ký cho tôi đi. Cầm 200 tệ rồi cút đi. Nếu không, cậu chắc chắn sẽ hối hận. Không, không thể ký được đâu. Vương Thủ nghiệp, ông cũng có khí phách đấy. Đi vào bếp lấy cho tôi một con dao. Đại ca, đúng là đại ca có chiêu. Loại người này phải xử lý như vậy mới được. 3, 2, 1. Tôi ký. Tôi sẽ ký. Ký đi thằng nhóc.
Cậu ký rồi, tôi sẽ trả lại nguyên vẹn cho cậu, không thiếu một xu nào. Nhưng không thể nói là tôi cướp được. Chu Nhi, không được ký. Con không thể ký được đâu, ông cầm miệng lại cho tôi. Thằng nhóc, cậu mau ký cho tôi đi. Nếu không đừng trách tôi không khách khí với cậu. Ai đang gây rối vậy? Long gia. Ngài sao lại đến đây? Cút. Câu này đáng lẽ ra tôi phải hỏi anh mới đúng. Long gia đại lão Liễu Thành, cậu làm gì ở đây? Long gia, tôi đang nói chuyện làm ăn với hắn. Đây là chuyện làm ăn mà cậu nói sao? Long gia, ngài, đồ không biết sống còn. Cậu có biết hắn là ai không? Biết chứ. Hai tên phế vật vừa bị tập đoàn Triển Viễn sa thải. Nếu bọn họ là phế vật thì cậu chính là bùn lầy không thể chát lên tường. Long gia, cút ra. Vương Chu, cậu không sao chứ? Nếu ngài đến muộn một chút nữa, e rằng đã có chuyện rồi. Long gia, tôi vừa gọi điện cho ngài xong, ngài đã phái người đến rồi. Nếu ngài không muốn thực hiện lời hứa thì ngài cứ nói thẳng, không cần phải khó xử. Chuyện này không liên quan đến tôi. Yên tâm, tôi nhất định sẽ cho cậu một lời giải thích. Đồ khốn, người thừa kế của tập đoàn Triển Viễn mà cậu cũng dám động vào. Ai cho cậu cái gan trời vậy? Hôm nay nếu cậu không tự lấy ra thì đừng hòng bước ra khỏi căn phòng này. Long gia, ông đang làm gì vậy? Tôi đã theo ông 10 mấy năm rồi. Ông còn vì hai tên phế vật này mà trở mặt với tôi sao? Trở mặt? Trở mặt còn là nhẹ đấy. Tên khốn, suýt nữa thì làm hỏng chuyện lớn của tôi. Vương Chu là người cậu có thể động vào sao? Nếu Vương Chu có bất kỳ sơ suất nào, 10 cái mạng của cậu cũng không đủ đền. Tôi nhất định phải diệt cả nhà cậu. Vương Chu, dưới trướng tôi lại có loại người như thế này, để cậu phải xem trò cười rồi. Long gia, bây giờ thời đại đã khác rồi. Sống giang hồ không còn được nữa đâu. 10 năm trước tôi đã nói với ông rồi. 10 năm sau, dưới trướng ông vẫn là loại dù quân hạng bét. 10 năm trước, thằng nhóc cậu đang nói nhảm gì vậy? Ông nội tôi nói đó, chuyện đã đến nước này. Mặc dù đây là thuộc hạ của tôi, nhưng tôi sẽ không bao che cho hắn. Cậu muốn xử lý thế nào? Đơn giản thôi. Hắn ta vừa nãy muốn ép tôi phải khuất phục. Nếu đã như vậy, vậy thì cũng phế một cánh tay của hắn đi. Thế nào, Lý Đông? Có công bằng không? Long gia, tôi biết lỗi rồi. Tất cả đều là hiểu lầm. Tôi không biết tên phế vật này. Thiếu gia Vương Chu, tôi không biết cậu ấy là bạn của ông. Ông giải thích với cậu ấy đi. Lý Đông, bây giờ cậu mới biết lỗi sao? Tôi vẫn thích cái vẻ ngông cuồng bất trị của cậu hơn. Long gia, tôi cầu xin ông, xin hãy tha cho tôi lần này nữa. Chủ thiếu, tôi biết lỗi rồi. Vừa nãy tôi chỉ đùa thôi, chỉ là dọa cậu một chút thôi. Tất cả đều là hiểu lầm. Cậu tự hỏi lòng mình đi. Những lời cậu nói, ở đây có ai sẽ tin không? Tôi tin. Lý Đông, phế một cánh tay của cậu chỉ là cho cậu một bài học thôi. Mong rằng nửa đời sau của cậu sẽ thay đổi tâm tính và sống cho tử tế. Người đâu? Khoan đã. Long gia, để tôi nói thật với ông nhé. Chuyện này là do nhị thiếu Vương gia nhờ vả. Thành thiếu muốn số cổ phần trong tay cậu ấy. Cậu lấy Vương Thủ Thành ra để gây áp lực cho tôi sao? Không dám. Nhưng Thành thiếu đã nói rồi, chỉ cần chuyện này được giải quyết ổn thỏa, anh ấy sẽ cho tôi 1.000 vạn. Long gia, tôi đã ở dưới trướng ông lâu như vậy rồi. Không có công lao thì cũng có khổ lao. Ông hà cớ gì phải banh người ngoài? Hơn nữa, Thành thiếu cũng là huyết mạch của Vương gia. Đây là chuyện nội bộ của họ. Ai cho nhiều tiền hơn, chúng ta giúp người đó làm việc. Sau khi thành công, số tiền này tôi sẽ không lấy một xu nào, đưa hết cho ông. Long gia và một thằng nhóc danh có thể có giao thiệp lớn đến mức nào? Thành thiếu đã cho tôi 2.000 vạn. Tôi lấy ra 1.000 vạn trong số đó, đủ để khiến ông Long động lòng rồi.
Chỉ cần giải quyết thằng nhóc này, Thành thiếu là có thể lên vị trí cao. Đến lúc đó có sự giúp đỡ của Thành thiếu. Lão già, số tiền này tôi sẽ bắt ông trả lại cả gốc lẫn lãi. Long Tam này là người thiếu 1.000 vạn sao? Long gia, ông im miệng. Long Tam này lăn lộn giang hồ mấy chục năm, tung hoành cả giới hắc bạch. Ai mà không biết ta coi trọng uy tín nhất. Năm đó, Vương Trấn Hoa, người sáng lập tập đoàn Triển Viễn, đã giúp ta một việc lớn, ta luôn khắc ghi trong lòng. Mặc dù Vương Trấn Hoa đã mất, nhưng ân tình này đã để lại cho cháu trai. Đừng nói là 1.000 vạn, cho dù là 1 tỷ, cũng không thể bù đắp được ân tình này. Lý Đông, cậu vậy mà dám sỉ nhục ta? Không có, Long gia, tôi thật sự không biết chuyện này. Tôi làm sao dám sỉ nhục ông, đừng nói nữa. 1.000 vạn này, cứ coi như là nửa đời sau, tiền ăn ra vậy. Lôi xuống, phế tay. Tha mạng, Long gia, tôi không hề muốn sỉ nhục ông. Không phải 1.000 vạn, là 2.000 vạn, tôi đưa toàn bộ cho ông. Long gia tha mạng. Long... Còn về mấy tên thuộc hạ đó, kẻ cầm đầu đã bị trừng phạt rồi. Mấy người đó đánh một trận dạy dỗ một chút. Được, cứ theo lời cậu nói mà làm. Được, tôi biết rồi. Lý Đông cái tên không biết điều đó đã xử lý xong rồi. Hắn còn khai ra một vài chuyện. Chuyện gì? Vương Thủ Thanh sở dĩ vội vàng như vậy cướp đi cổ phần của cậu là để cho đại hội cổ đông. 3 ngày sau. Đại hội cổ đông sao? Đúng vậy, theo như Lý Đông khai, Dương Lệ Châu sẽ triệu tập đại hội cổ đông vào 3 ngày sau, dự định đưa Vương Thủ Thanh lên ghế tổng giám đốc của tập đoàn Triển Viễn. Chuyện này trước đây đã từng có báo cáo, nhưng Vương Thủ Thanh vừa không có kinh nghiệm, cũng không có năng lực, không thể phục chúng, cho nên cần cổ phần của cậu để tăng thêm lợi thế. Si tâm vọng tưởng, người này dám lấy mạng bố, còn đối với anh trai và cháu trai thì đuổi cùng tận diệt. Tập đoàn Triển Viễn tuyệt đối không thể giao vào tay hắn. Còn có Dương Lệ Châu người đó, tính toán đủ điều, lừa gạt lấy đi quyền kinh doanh của tập đoàn. Nhưng e rằng cô ta không ngờ tôi vẫn còn sống. Tập đoàn Triển Viễn nếu như rơi vào tay bọn họ, tiền đồ đáng lo. Vương Trấn Hoa cái lão già này tinh danh cả đời, kết quả là về già lại hồ đồ. Tôi không phải đã quay về để sửa chữa sai làm sao? Nhóc con, tiếp theo cậu có kế hoạch gì? Tờ giấy nợ đó của tôi, đợi tôi từ tay Dương Lệ Châu giành lại tập đoàn Triển Viễn. Đến lúc đó giấy nợ tự nhiên sẽ được trả lại. Nếu cả đời này cũng không giành lại được thì sao? Chuyện này không phiền Long gia ngài bận tâm. Trong vòng 1 tháng, nếu tôi không giành lại được tập đoàn Triển Viễn, giấy nợ ngài cứ đến lấy lại là được. Vương tổng, Chủ thiếu, Khả Khả, bây giờ tình hình thế nào rồi? Họ vừa mới vào, vẫn còn kịp. Tốt quá. Khả Khả, cảm ơn cô nhé. Không ngờ tôi bị đuổi khỏi tập đoàn rồi, cô vẫn còn nguyện ý giúp tôi. Vương tổng đừng nói vậy, ngài luôn chiếu cố tôi rất nhiều, còn sắp xếp phòng bệnh tốt nhất cho mẹ tôi nữa. Tôi nên báo đáp ngài. Chuyện nhỏ này có đáng gì đâu. Đối với cô thì là chuyện nhỏ, còn đối với chúng tôi thì lại vô cùng quan trọng. Tình hình mẹ cô thế nào rồi? Sau khi Vương tổng bị đuổi khỏi công ty, tôi bị giảm lương, tiền thưởng cũng bị hủy bỏ. Sau khi thu nhập giảm, mẹ tôi không đủ tiền mua thuốc đắt tiền nữa. Sức khỏe của bà ấy đột nhiên trở nên tệ hơn. Cô cứ yên tâm, có tôi ở đây sẽ không để hai mẹ con cô gặp chuyện gì đâu. Thiếu gia Vương Chu, ngài, sao hai người lại đến đây? Vương Chu, Vương Thủ Nghiệp, hai người các ngươi vậy mà còn dám quay lại công ty sao? Đây là tập đoàn của Vương gia chúng tôi dựa vào đâu mà không thể đến? Dựa vào đâu sao? Anh còn tưởng mình là chủ ở đây sao? Bây giờ khách xưa rồi. Hai người các ngươi đã bị đuổi khỏi công ty rồi. Nơi này sau này là nơi mà các người không thể với tới được nữa.
Không thể với tới sao? Đúng vậy. Đây là tập đoàn của Vương gia, không liên quan nửa xu nào đến các ngươi cả. Ngươi cứ mở miệng là Vương gia, nhưng lại không biết rằng chúng tôi cũng mang dòng máu họ Vương sao? Quên thì không quên đâu. Chỉ là bây giờ tập đoàn do Thành Thiếu làm chủ, không có sự cho phép của Thành Thiếu, hai người các người không được đến, không được phép xúc phạm Vương tổng. Ta nói hai người bọn họ làm sao mà trà trộn vào được? Thì ra là cô đã làm nội ứng cho bọn họ từ bên trong sao? Dám phản bội Thành Thiếu sao? Thật là to gan. Phản bội sao? Tôi là trợ lý của Vương tổng, còn với Vương Thủ Thành tôi chưa từng có bất kỳ mối quan hệ nào. Cô đừng có nói bậy. Đồ ăn cây táo rào cây sung, cầm tiền của Thành Thiếu, vậy mà lại dẫn người ngoài vào. Chỉ riêng điều này thôi, ta đã có thể đuổi cô ra khỏi công ty rồi. Lát nữa ta sẽ nói với Thành Thiếu để anh ấy cắt tiền thuốc men của mẹ cô. Đến lúc đó cô phải giữ vững lòng trung thành này của mình đấy. Đừng vì tiền mà vội vàng trèo lên giường Thành Thiếu. Cô Vương Chu, anh vậy mà dám ra tay đánh ta. Trước đây anh đâu có nữa động đến một ngón tay của ta. Ta chính là đánh cô đấy. Bây giờ ta là phụ nữ của Thành Thiếu đấy. Anh mà dám động vào ta lần nữa thì cứ thử xem. Cái tát vừa rồi là để đánh cái thói cậy quyền cậy thế của cô, ức hiếp nhân viên. Còn cái tát bây giờ là để đánh sự phản bội của cô. Anh, cái tát này là tôi với tư cách là cổ đông của tập đoàn Triển Viễn mà đánh. Bất kể Vương Thủ Thành cho cô thân phận gì, bây giờ tôi với tư cách là cổ đông tuyên bố cô bị sa thải. Thiếu gia Vương Chu thay đổi nhiều quá. Tôi chưa từng thấy anh ấy mạnh mẽ như vậy. Thật có cảm giác an toàn. Không được vào. Bảo vệ đâu rồi? Có chuyện gì vậy? Một đám người không có mắt sao? Mấy người này muốn xông vào phòng họp, sao còn không đuổi họ ra ngoài? Tránh ra. Họ chẳng qua chỉ là một đám những kẻ bị tập đoàn Triển Viễn đuổi ra ngoài. Cứ xử lý thoải mái đi, dù có sự mất mạng cũng không cần các người chịu trách nhiệm. Vương Chu, anh đừng hòng sống sót rời khỏi đây. Vương tổng, ông đã bị đuổi khỏi tập đoàn rồi, còn quay lại đây làm gì cho mất mặt? Tự mình đi đi. Đừng để chúng tôi phải ra tay. Coi như đây là chút thể diện cuối cùng mà chúng tôi dành cho ông. Hôm nay là cuộc họp đại hội cổ đông do Dương Lệ Châu triệu tập. Tôi là cổ đông đặc biệt đến tham dự. Sao các người lại muốn ngăn tôi không cho vào? Cổ đông thì sao chứ? Bây giờ tập đoàn Triển Viễn là do Thành Thiếu quyết định, họ không có tư cách vào trong. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau ra tay đi. Một kẻ dựa vào thân thể để leo lên vị trí cao, lời nói lại lớn lối thật đấy. Hôm nay là đại hội cổ đông, bất kỳ cổ đông nào cũng có quyền tham gia. Các người có chắc chắn muốn ngăn cản cổ đông không cho vào không? Rốt cuộc các người có muốn làm nữa hay không? Đừng sợ hắn ta. Mặc dù hắn ta có cổ phần của tập đoàn Triển Viễn, nhưng việc bổ nhiệm nhân sự của tập đoàn Triển Viễn hắn ta không có quyền quyết định. Sao còn không ra tay? Nếu không tôi sẽ sa thải hết các người. Hôm nay là đại hội cổ đông, Lý Đình lại ngăn cản cổ đông không cho vào. Chẳng lẽ những cấp cao này đang tranh giành quyền lực? Tôi khuyên các người hãy suy nghĩ kỹ. Các người chỉ là người làm công thôi, không cần thiết phải xen vào chuyện này. Nghe lời cô ta hay nghe lời tôi? Tự mình cân nhắc cho kỹ đi. Thật là xui quá. Tôi là một bảo vệ lại bị cuốn vào chuyện như thế này. Bên nào tôi cũng không dám đắc tội. Không được, tôi không thể đứng về phe nào. Dù có chuyện gì xảy ra tôi cũng hoàn toàn không biết gì cả. Tôi muốn đi vệ sinh quá, tôi đi cùng anh. Tôi xin phản đối. Vương Thủ Nghiệp, Vương Chu, các người vào đây bằng cách nào? Tôi tại sao không thể vào? Cậu tại sao có thể vào? Dựa vào tôi đây, là bố của cậu. Vương Chu, cậu dám đánh ta sao? Mẹ ta còn chưa từng đánh ta, thằng khốn nhà mày. Ta chính là đánh cậu đấy. Lúc trước ta chính là đánh cậu quá ít rồi. Cứ nghĩ cậu chỉ là một kẻ ăn chơi trác táng, vô dụng mà thôi. Không ngờ cậu dám lấy mạng người.
Cậu dám hãm hại cháu trai và anh cả của cậu. Lúc trước ta, nếu biết cậu là loại người như vậy, đáng lẽ nên đánh mất mạng cậu ngay tại chỗ. Cái gì lộn xộn vậy? Bây giờ là đại hội cổ đông. Ta không có thời gian để cãi nhau với cậu. Bảo vệ đâu? Bảo vệ. Đem hai người này ra ngoài cho ta. Yên tâm đi. Không ai nghe lời cậu đâu. Không nghe lời ta, chẳng lẽ nghe lời cậu sao? Cậu nghiệt xúc, đồ bất hiếu. Đủ rồi. Vương Chu, cậu ở đại hội cổ đông lại dám đánh chú ruột của mình sao? Cậu mới là kẻ bất hiếu. Cô còn dám chất vấn ta sao? Cô và nó cấu kết với nhau trước mặt ta, diễn kịch trước mặt ông nội ta, lừa gạt lấy đi tập đoàn, toàn bộ cổ phần và quyền điều hành, chiếm đoạt tập đoàn Triển Viễn. Ngay cả ta và bố ta cũng bị cô diệt cỏ tận gốc. Những kẻ táng tận lương tâm như các người đáng lẽ nên bị ném ra ngoài, rồi đánh mất mạng bằng gậy gộc. Giọng điệu của nó sao lại giống ông nội nó đến vậy? Vương Chu, cậu đừng có vu khống người khác. Trước khi trấn Hoa Lâm Trung đã tự tay giao quyền điều hành tập đoàn cho ta. Lấy đâu ra chuyện chiếm đoạt? Còn về cổ phần, đó cũng là vì bố cậu đã làm mất hết lòng tin của ông nội cậu, nên mới phân chia lại cổ phần. Chúng tôi lừa gạt cái gì chứ? Ngược lại là cậu ăn nói hổ đồ, bịa đặt về mẹ con ta. Cậu có xứng đáng với ông nội cậu không? Mẹ chính là quá mềm lòng rồi. Mẹ nói với nó làm gì chứ? Hai người này đã khiến công ty thua lỗ nhiều tiền như vậy, bị đuổi ra khỏi công ty. Mẹ còn nhớ nhung họ, sợ họ sống không tốt nên cho họ tiền tiêu. Nhưng hai người này đã báo đáp mẹ thế nào? Thủ Thanh, con đừng nói nữa. Không được, con phải nói. Bọn họ không những không chịu hối cải, mà còn dẫn Vương Chu đến gây rối. Hai kẻ vong ân bội nghĩa các người, lương tâm bị chó gặm hết rồi. Các người đang trắng trợn đổi trắng thay đen. Tôi đổi trắng thay đen sao? Vương Chu, cậu nói ta đối xử tàn nhẫn với cậu sao? Cậu có bằng chứng không? Ta thấy cậu vừa ra viện, chắc là đã gây sự với mấy kẻ không ra gì, bị người ta đánh, rồi muốn đổ oan cho ta sao? Chu Nhi, Thủ Nghiệp, chuyện này thật sự không liên quan gì đến Thủ Thành. Nếu các người muốn tiền, ta sẽ cho các người bao nhiêu cũng được. Nhưng các người không thể ở đại hội cổ đông bôi nhọ Thủ Thành như vậy chứ. Mẹ có cần phải giải thích với bọn họ không? Hôm nay bọn họ đến đây là để tống tiền thôi. Các người vô liêm sỉ. Thủ Nghiệp, tôi biết cậu rất không hài lòng với di chúc của Trấn Hoa. Cậu là con trai trưởng, nhưng Trấn Hoa lại giao quyền điều hành tập đoàn cho tôi. Đó cũng là vì năng lực của cậu có hạn. Mẹ cũng không muốn tranh giành với cậu. Nhưng đây là quyết định của bố cậu. Ông ấy không thể trơ mắt nhìn cậu phá hoại hết sự nghiệp mà ông ấy để lại. Không phải như vậy. Không phải như vậy đâu. Bà đổi trắng thay đen, đồ tiện nhân độc ác. Mẹ, con biết mẹ mềm lòng, nhưng có những người không đáng được thương hại. Sau khi đại hội cổ đông kết thúc, mẹ hãy giao quyền điều hành cho con sẽ là chủ nhân mới ở đây. Đến lúc đó, con không những sẽ đuổi bọn họ ra khỏi tập đoàn, mà còn đuổi ra khỏi Vương gia. Con sẽ khiến bố con bọn họ trở thành kẻ không nhà. Cậu có phải là người thừa kế của tập đoàn không? Còn phải chờ xem sao đã. Kính thưa quý vị, chắc hẳn mọi người đều biết tôi. Tôi là Vương Chu, con trai của Vương Thủ Nghiệp. Hôm nay tôi đến đây cũng là để tranh cử chức tổng giám đốc tập đoàn. Tôi khinh.
Cậu cũng muốn làm tổng giám đốc sao? Cậu đang nói mơ đấy sao? Chỉ cần thông qua đại hội cổ đông và nhận được sự ủng hộ của đa số cổ đông, tôi sẽ có thể tranh cử tổng giám đốc. Cậu cũng muốn làm tổng giám đốc sao? Có tư cách gì? Tôi không chỉ là cổ đông của tập đoàn Triển Viễn, mà còn là huyết mạch của Vương gia. Theo quy định, tôi có đủ tư cách để tranh cử. Chắc hẳn mọi người đều biết, Vương Thủ Thành chỉ là một kẻ ăn chơi trác táng. Ngoài ăn chơi ra, chẳng được tích sự gì. Tập đoàn Triển Viễn trong tay cậu ta chỉ sẽ hủy hoại nền móng của tập đoàn Triển Viễn. Còn tôi là người thừa kế tập đoàn do ông nội đích thân chỉ định. Tập đoàn Triển Viễn chỉ khi ở trong tay tôi mới có thể phát triển lớn mạnh, tái tạo huy hoàng. Nói bậy. Trước khi Trấn Hoa qua đời, tự mình dặn dò, bảo tôi phải bồi dưỡng Thủ Thành thật tốt. Chưa bao giờ nghĩ đến sẽ giao tập đoàn vào tay cái thằng nhóc mới trưởng thành như cậu. Đúng vậy, tôi mới là người thừa kế do bố đích thân chỉ định. Các vị nghĩ xem, Vương Chu chỉ là một học sinh, lấy tư cách gì mà nắm giữ tập đoàn? Đúng là vậy, tập đoàn Triển Viễn là tâm huyết cả đời của lão gia. Dương Kiến Quốc cổ đông, trước khi ông ấy qua đời, không thể nào giao phó một cách vội vàng như vậy. Có lý. Nguyện vọng lớn nhất của lão gia là duy trì tập đoàn tiếp tục phát triển. Vương Chu, cậu còn nhỏ như vậy, làm sao có thể giao tập đoàn vào tay cậu được? Xem ra các vị cũng đều hiểu đạo lý này. Vậy tôi cũng không nói nhiều nữa. Vương Chu, ông nội cậu còn chưa yên mồ, mà cậu đã vì tranh giành quyền lợi mà bị đặt về trưởng bối. Nếu ông ấy dưới suối vàng có biết, chắc chắn sẽ mất không nhắm mắt. Ông ấy quả thật mất không nhắm mắt. Các người đã mất hết lương tri. Nếu ông ấy biết các người đã làm chuyện này, ông ấy nhất định sẽ bóp các người đến mất mạng. Hết thuốc chữa rồi. May mà ông nội cậu có tầm nhìn xa trông rộng, không chọn cậu làm người thừa kế. Lúc còn sống, ông ấy đã đích thân nói với tôi, chỉ có Thủ Thành mới có thể kế thừa gia nghiệp Vương gia. Chỉ cần tôi còn ở đây, mẹ con các người đừng hòng kiểm soát tập đoàn. Kẻ lấy mạng bố, lấy mạng chồng, tôi tuyệt đối sẽ không để tâm huyết cả đời của mình bị hủy hoại trong tay các người. Vương Chu, đừng gây rối nữa, ra ngoài đi. Vì nể mặt anh Trấn Hoa, hôm nay cậu xông vào đại hội cổ đông, mọi người sẽ không chấp nhặt với cậu. Mời cậu ra ngoài. Thằng nhóc thấy chưa? Các cổ đông có mặt ở đây, không một ai ủng hộ cậu. Cậu là huyết mạch Vương gia, là cổ đông của tập đoàn thì sao chứ? Trong mắt tôi, cậu chẳng qua chỉ là một thằng nhóc con, lấy gì mà tranh giành với tôi? Vậy sao? Các người cứ thế mà tin lời của hai mẹ con này sao? Đúng vậy. Khi ông nội tôi lập di chúc, quả thật không hề nói rõ sẽ ủy thác công ty cho tôi. Bởi vì ông ấy biết bất cứ chuyện gì cũng không thể vội vàng. Cho nên ông ấy tạm thời giao quyền điều hành công ty cho người khác. Bởi vì ông ấy hy vọng sau khi tôi tốt nghiệp đại học sẽ có thành tựu, rồi mới giao công ty một cách hòa bình cho tôi. Ban đầu thì ông nội tôi muốn giao quyền điều hành công ty cho bố tôi. Kết quả là hai mẹ con này đã dùng gian kế, khiến cho niềm tin của ông nội tôi và bố tôi bị lung lay. Sau khi hai mẹ con này đạt được mục đích, liền lập tức lộ ra bộ mặt thật, buộc bố tôi phải rời khỏi công ty. Tôi cũng suýt bị hãm hại.
Mẹ con Dương Lệ Châu này bây giờ đã nắm quyền kiểm soát tập đoàn Triển Viễn, lại còn muốn Vương Thủ Thành làm tổng giám đốc tập đoàn Triển Viễn. Các vị không ủng hộ tôi thì thôi đi, lại còn ủng hộ bọn họ. Chẳng lẽ các vị muốn hủy hoại nền tảng của tập đoàn Triển Viễn sao? Hiện tại tôi đang nắm giữ 15% cổ phần. Bây giờ các vị ủng hộ tôi, cổ phần sẽ chiếm ưu thế. Vương Chu, cậu đừng có ở đây nói những lời hù dọa. Sự bất tài của bố cậu là điều ai cũng thấy rõ. Thế nào là ngấm ngầm giở trò gian xảo? Phẩm chất của tôi thì ai cũng rõ. Trấn Hoa cũng tin tưởng tôi, nên mới giao quyền điều hành tập đoàn cho tôi. Nhân phẩm và danh tiếng của Dương Lệ Châu tôi làm sao có thể bị một thằng nhóc miệng còn hôi sữa như cậu bôi nhọ được. Ngày xưa tôi đúng là mù mắt, mới nghĩ cô là một người phụ nữ tốt. Đúng vậy, phu nhân không phải người như vậy. Vương Chu, chúng tôi đều tin tưởng phẩm chất của phu nhân. Cậu đừng có ở đây nói bừa, vu khống phu nhân. Vậy nếu tôi nói với các vị, Vương Thủ Thành lúc trước mưu hại tôi không thành, liền cho côn đồ đến nhà ép tôi ký thỏa thuận chuyển nhượng cổ phần thì sao? Hắn có thể dùng cách này để ép buộc tôi, thì cũng có thể dùng cách này để ép buộc các vị. Cứ thế này mãi, tập đoàn Triển Viễn lớn như vậy chẳng phải sẽ trở thành công ty cổ phần của mẹ con bọn họ sao? Chuyện này các vị không nên giải thích rõ ràng cho các cổ đông sao? Vớ vẩn. Mọi người đừng tin hắn, người này hoàn toàn là vu khống. Đúng vậy, Phương Chu, cậu hết lần này đến lần khác vu khống mẹ con chúng tôi. Đây là phạm pháp, phải chịu sự trừng phạt của pháp luật. Lúc các người hãm hại con trai tôi, sao không nói là phạm pháp, không nói phải chịu trách nhiệm pháp lý? Tôi có thể làm chứng cho Chu Nhi, những gì nó nói đều là thật. Hai mẹ con bọn họ lòng dạ rắn rết. Bây giờ nếu các vị chọn giúp họ, thì sớm muộn gì cũng phải hối hận. Hai bố con các người thông đồng với nhau, cậu có thể chứng minh được gì? Đúng vậy, anh có thể chứng minh được gì chứ? Tôi còn muốn tố cáo Vương Chu tối hôm qua cưỡng đoạt nhà dân, lấy đi 1 tỷ từ chỗ tôi. Mẹ tôi cũng có thể chứng minh mà. Các vị, tôi đã dám ở đại hội cổ đông tố cáo Vương Thủ Thành, thì đó là vì tôi có bằng chứng. Xin mời các vị xem, là Vương Thủ Thành bảo tôi đến đây, ép buộc Vương Chu ký tên vào thỏa thuận cổ phần, còn nói đợi Vương Chu ký tên xong sẽ cho tôi 2.000 vạn tiền thù lao. Đợi hắn ta trở thành tổng giám đốc tập đoàn Triển Viễn thì tôi sẽ không thiếu phần lợi lộc. 2.000 vạn đó không phải số tiền nhỏ đâu. Tuy nhiên, so với 15% cổ phần của tôi thì chẳng đáng là bao. Tuy nhiên, Vương Thủ Thành, tôi thực sự đã đánh giá thấp cậu. Cậu tính toán rất giỏi. Phu nhân, chuyện này là thật sao? Thành thiếu, dù sao đi nữa, Vương Chu cũng là cổ đông của tập đoàn chúng ta. Cậu thật hồ đồ. Nếu chuyện này là thật, thì chẳng phải như Vương Chu đã nói sao, chúng ta sau này đều có thể gặp nguy hiểm. Thật vô lý. Dương Lệ Châu, Vương Thủ Thành, hai mẹ con các người dám làm ra chuyện như vậy. Báo cảnh sát, nhất định phải báo cảnh sát. Mọi người đừng nói nữa. Các vị cổ đông, từng người một, cộng lại cũng đã mấy trăm tuổi rồi, mà lại bị một thằng nhóc danh xoay như trong chóng trong lòng bàn tay. Tôi thực sự đã đánh giá thấp cậu rồi. Tôi cứ nghĩ cậu chỉ là trẻ người non dạ, đến gây rối vì ghen tị. Không ngờ
Lòng dạ cậu lại độc ác đến vậy. Phu nhân, ý của bà là gì? Chưa nhìn ra sao? Thằng nhóc này rõ ràng là có chuẩn bị từ trước, liên kết với người ngoài từ trước, làm giả đoạn phim. Mục đích là để vu khống. Mọi người có thể nghĩ xem, cho dù không có cổ phần của Vương Chu, chỉ cần tôi ủng hộ Thủ Thành, nó vẫn có thể ngồi vào vị trí tổng giám đốc. Thủ Thành hà cớ gì phải làm những chuyện này? Thật ra tôi cũng không hiểu. Ban đầu ông nội đã lập di chúc, tập đoàn Triển Viễn sớm muộn gì cũng là của các người. Nhưng tại sao bà lại táng tận lương tâm đến vậy? Muốn tận diệt tôi và bố tôi? Chẳng lẽ bà không có chút lương tâm nào sao? Người không có lương tâm là cậu. Hai bố con các người không hài lòng với di chúc của Trấn Hoa, cấu kết với người ngoài vu khống trưởng bối. Thủ Thành là chú ruột của cậu. Cậu vì cổ phần, vì tiền, tương tàn người nhà, táng tận lương tâm, không xứng làm người. Các vị, loại bằng chứng này thật là nực cười. Cho tôi thời gian, tôi cũng có thể chuẩn bị 100 đoạn phim tương tự để tố cáo cậu ta mưu tài hại mạnh. Vương Chu cũng chỉ là vỏn vẹn 15% cổ phần. Muốn lên cao, cậu ta phải đánh tráo khái niệm, làm sai lệch phán đoán của mọi người. Thôi được rồi, vở kịch này cũng nên kết thúc. Bây giờ, tôi với tư cách là cổ đông lớn nhất xin tuyên bố bổ nhiệm Vương Thủ Thành làm tổng giám đốc tập đoàn Triển Viễn. Mời các vị ký tên. Tôi tin lời phu nhân. Bây giờ công nghệ phát triển như vậy, chỉ một đoạn phim ngắn như thế này rất dễ làm giả. Đúng vậy, tôi cũng tin đây là giả. Tôi ủng hộ Thành thiếu. Lưu Khiết cổ đông. Khoan đã, Vương Chu, cậu có thôi đi không? Dương Kiến Quốc, 8 năm trước, ông thua lỗ nặng nề khi chơi chứng khoán. Năm đó, ông nội tôi đã giúp ông. Ông còn nhớ chứ? Anh Trấn Hoa đúng là có ơn với tôi. Nhưng điều đó thì sao? Cậu là huyết mạch của Vương gia, thiếu gia Thủ Thành cũng là huyết mạch của Vương gia. Dù tôi ủng hộ ai, tôi cũng không hổ thẹn với anh Trấn Hoa. Vậy năm đó, ai đã biển thủ công quỹ để bù đắp khoản lỗ chứng khoán? Cậu. Sao cậu biết? Tôi không chỉ biết, mà còn có bằng chứng. Tất cả đều nằm trong chiếc thẻ nhớ này. Ông có muốn tôi chiếu cái này lên máy chiếu không? Anh Trấn Hoa quả nhiên có một người cháu trai giỏi giang, thủ đoạn thật lợi hại. Tôi ủng hộ thiếu gia Vương Chu đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc. Vương Thủ Thành chỉ biết ăn chơi, chẳng được tích sự gì. Tôi tuyệt đối sẽ không ký tên vào cái thứ này. Cái gì? Chú Dương, chú có biết chú đang nói gì không? Chú rõ ràng đã hứa với mẹ cháu im miệng. Tôi và Dương Lệ Châu không có bất kỳ thỏa thuận nào. Anh Trấn Hoa lúc sinh thời thường nói, thiếu gia Vương Chu thiên tư thông minh, có người kế nghiệp. Cậu đừng hòng khiến tôi đồng ý cho cậu làm tổng giám đốc. Được thôi, không thiếu phiếu của chú. Chú La, chú ký đi. Được. Khoan đã, cậu có thôi đi không? La Hồng, 8 năm trước, ông phụ trách việc thu mua nguyên liệu của công ty. Lô hàng đó đã gặp vấn đề, khiến công ty thua lỗ gần 1 tỷ. Ông nội cháu cho rằng đó là lỗi vô ý, nên không truy cứu trách nhiệm của ông. Cậu cũng nói đó là lỗi vô ý mà. Lão gia cũng không truy cứu năm đó mà. Còn cậu lại nhắc chuyện cũ. Ông nghĩ đó thực sự là lỗi vô ý sao? Đương,
Đương nhiên là vậy. Vậy năm đó, ai đã dám nhận hối lộ từ nhà cung cấp nguyên liệu? Cậu. Chú La, cậu ta cũng dám mạo phạm chú sao? Đây là bằng chứng về tất cả các khoản hối lộ mà ông đã nhận. Cháu có thể đưa cho ông. Nhưng ông nghĩ cháu có bản sao lưu không? Tôi hiểu rồi. Tôi cũng ủng hộ thiếu gia Vương Chu đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn. Mặc dù thiếu gia Vương Chu chỉ có 15% cổ phần, nhưng chỉ cần tất cả chúng ta đều công nhận thì không ai dám phủ quyết. Bây giờ ai ủng hộ, ai phản đối? Vương Chu, tôi ủng hộ anh. Tôi phản đối Vương Thủ Thành lên nắm quyền. Các vị đều ủng hộ Vương Chu. Đúng vậy. Thiếu gia Vương Chu là người thừa kế do anh Trấn Hoa chỉ định. Đương nhiên phải do cậu ấy đảm nhiệm chức tổng giám đốc tập đoàn. Cô Lưu, cô hãy nhanh chóng đưa ra quyết định đi. Tôi biết rồi. Tôi đồng ý. Thiếu gia Vương Chu đảm nhiệm chức tổng giám đốc của tập đoàn Triển Viễn chúng ta. Không thể nào. Không thể nào đâu. Các người có nhầm lẫn gì không? Giao tập đoàn cho một thằng nhóc danh quản lý sao? Không nhầm đâu. Vương Chu phù hợp làm tổng giám đốc hơn cậu. Vương Thủ Thành, anh đừng có ở đây gây rối nữa. Đây là đại hội cổ đông, không phải nơi để anh làm loạn. Câm miệng. Đây là tập đoàn của tôi muốn làm gì thì làm. Các người muốn cho người này làm tổng giám đốc thì phải hỏi xem tôi có đồng ý hay không đã. Các người nghe rõ đây, tôi không đồng ý. Cậu không đồng ý. Ý kiến của cậu sẽ không được hội đồng quản trị chấp thuận. Mẹ tôi có 30% cổ phần, tôi có 10%. Còn cậu có bao nhiêu? Dám không chấp nhận ý kiến của tôi sao? Bây giờ tất cả các cổ đông đều ủng hộ tôi. Tổng số cổ phần của tôi đã vượt quá 50% rồi. Cho dù bây giờ các người là cổ đông lớn nhất, cũng không thể ảnh hưởng đến quyết định của hội đồng quản trị. Hai mẹ con các người bị loại rồi. Không được. Các người không thể giao quyền điều hành cho Vương Chu. Tập đoàn phải được truyền cho con trai, không nên trực tiếp truyền cho cháu trai của ông ấy. Thủ Thành là người con trai triển vọng nhất của Trấn Hoa. Các người đều từng nhận ân huệ của Trấn Hoa, hoặc có mối quan hệ sâu sắc với Trấn Hoa, nên ủng hộ con trai của ông ấy, chứ không phải Vương Chu. Tên súc sinh này. Phu nhân, theo lời bà nói, thủ nghiệp mới là con trai cả. Chúng ta càng nên ủng hộ thủ nghiệp chứ. Hắn ta cũng xứng sao? Được. Tạm thời không nói thủ nghiệp có xứng hay không. Vương Chu là cháu đích tôn của anh Trấn Hoa. Cho dù thủ nghiệp không có tư cách, cũng không đến lượt Vương Thủ Thành, người con thứ này. Dương Lệ Châu, bà vì muốn đưa con trai mình lên nắm quyền, thà hy sinh lợi ích của tập đoàn. Tôi thấy bà cũng nên sớm từ chức đi. Câm miệng. Anh có tư cách gì mà dám nói mẹ tôi? Dương Kiến Quốc, La Hồng và cả đám người các người nữa, các người có phải là bị mỡ heo che mắt rồi không? Không có não sao? Tập đoàn Triển Viễn mà để một thằng nhóc danh quản lý, chưa đầy 1 năm, tập đoàn Triển Viễn sẽ tiêu đời. Tiêu đời. Tập đoàn Triển Viễn trong tay các người mới là thật sự tiêu đời. Món nợ của hai mẹ con các người, tôi sẽ tính toán từng khoản một với các người. Tập đoàn Triển Viễn đã không còn thuộc về các người nữa. Các người bị sa thải rồi. Cút ngay. Cậu cứ đợi đấy, tôi nhất định sẽ quay lại. Ngày hôm sau, tòa nhà tập đoàn Triển Viễn. Vì mọi người đã đến đông đủ rồi, vậy đừng dài dòng nữa, hãy bắt đầu ngay đi. Những chuyện xảy ra gần đây, tôi nghĩ mọi người đều đã biết. Tập đoàn của chúng ta dưới sự lãnh đạo của Vương Chu
liên tục mắc lỗi, đã mất đi một lượng lớn đơn hàng và khách hàng, gây ra sự sụt giảm giá cổ phiếu và thiệt hại lớn cho công ty. Hãy xem đi, đây là bảng đơn hàng trả lại gần đây nhất của công ty. Dữ liệu cho thấy công ty đã lỗ gần 10 tỷ, cộng thêm việc cổ phiếu giảm sàn một tuần, giá trị thị trường ít nhất đã bốc hơi 30 tỷ, gần 40 tỷ đấy, tương đương với nửa năm lợi nhuận ròng của tập đoàn. Thằng nhóc non trẻ này chưa đầy nửa tháng đã thua lỗ hết sạch. Đây chính là tổng giám đốc mà các người đã chọn. Một thằng nhóc còn hôi sữa, có năng lực gì mà điều hành tập đoàn chứ? Các người cứ nhất quyết đẩy hắn lên vị trí cao, chẳng khác nào đang lấy tương lai của tập đoàn ra làm trò đùa. Nếu cứ tiếp tục thế này, tập đoàn chưa đầy nửa năm là có thể đóng cửa, tuyên bố phá sản rồi. Trần Hoa, nếu anh dưới suối vàng có linh thiêng, chắc chắn sẽ không thể nhắm mắt được. Xin lỗi Trần Hoa, tất cả là do tôi bất tài. Tôi đã không trông coi tốt gia nghiệp mà anh để lại, để thằng nhóc Vương Chu này, thằng phá gia chi tử này, phá hoại tâm huyết của anh như vậy. Nếu tập đoàn phá sản, tôi còn mặt mũi nào nữa? Là chúng tôi đã nhìn nhầm người, Vương Chu. Uổng công chúng tôi đã tin tưởng cậu như vậy, chọn cậu làm tổng giám đốc của tập đoàn. Cậu lại lấy thành tích như thế này để báo đáp chúng tôi sao? Vương Chu, hôm nay cậu nhất định phải cho chúng tôi một lời giải thích. Đúng vậy, tập đoàn mười mấy năm nay chưa từng thua lỗ như thế này. Chúng tôi đúng là đã mù mắt, lại chọn cậu lên vị trí cao. Ngay từ đầu đã không nên chọn hắn làm tổng giám đốc. Tôi đã nói từ lâu rồi, thằng nhóc non chuột này không đáng tin cậy. Tôi đề nghị lập tức bãi nhiệm chức vụ tổng giám đốc của Vương Chu để chống vị trí tổng giám đốc. Mọi người chọn người tài đức khác. Tôi đồng ý. Tôi cũng đồng ý. Vương Chu bị bãi nhiệm chức vụ tổng giám đốc, hắn không phù hợp làm việc tại tập đoàn. Sau này đừng hòng nữa. Các người không thể làm như vậy. Chu Nhi bị hãm hại. Cuộc khủng hoảng gần đây của tập đoàn đều do cô ta, Dương Lệ Châu, một tay sắp đặt. Bọn họ cố ý hãm hại Chu Nhi, muốn Chu Nhi phải xuống đài. Vớ vẩn. Tôi và mẹ tôi đều không làm việc tại tập đoàn, làm sao hãm hại cậu ta được? Vương Thủ Nghiệp, cậu đừng có nói bừa. Chúng tôi với chuyện này hoàn toàn không có liên quan gì. Lỗi lầm mà con trai cậu gây ra, đừng hòng đổ lên đầu người khác. Vương Thủ Nghiệp, trước đây tôi cứ nghĩ cậu chỉ là năng lực kém, nhưng phẩm hạnh vẫn đáng tin cậy. Nào ngờ anh Trấn Hoa vừa qua đời không lâu, cậu lại trở nên trơ trẽn như vậy. Chỉ vài lời đã đẩy trách nhiệm của con trai cậu cho người khác. Cậu coi tất cả mọi người là kẻ ngốc sao? Hắn ta chỉ vì bảo vệ đứa con trai quý báu của mình và chức vụ của bản thân, hắn ta đã không từ thủ đoạn nào. Không ngờ hai bố con bọn họ lại có phẩm hạnh như vậy, gặp chuyện chỉ biết trốn tránh trách nhiệm. Tinh thần trách nhiệm của cố chủ tịch thật sự không học được chút nào. Thật là bất hạnh cho gia đình, vì tài sản gia đình gây ra một mớ hỗn độn, khiến mọi người chê cười rồi. Mẹ đừng buồn nữa. Lần trước anh ta cấu kết với người ngoài bôi nhọ chúng ta như vậy. Anh ta hận không thể khiến chúng ta mất mạng. Anh ta sớm đã không còn là người nhà của chúng ta nữa rồi. Trước đây vì tình thân luôn mềm lòng, nhưng lần này dù thế nào cũng phải nghe lời tôi. Tôi với tư cách cổ đông của tập đoàn đề nghị yêu cầu lập tức bãi nhiệm chức vụ của Vương Chu. Bây giờ mọi người hãy bắt đầu bỏ phiếu đi. Các vị, tôi thừa nhận tập đoàn Triển Viễn dưới sự lãnh đạo của tôi đã xảy ra cuộc khủng hoảng này. Tôi có trách nhiệm không thể chối cãi. Nhưng mọi người đều là bậc trưởng bối của Vương Chu tôi, đã vào công ty từ rất sớm, chắc hẳn đều biết trước đây công ty cũng từng xảy ra những chuyện tương tự. Vào thời điểm đó, tập đoàn Triển Viễn vẫn chưa có quy mô như bây giờ. Công ty vừa mới thành lập, có rất nhiều đối thủ cạnh tranh không lành mạnh. Tôi nhớ có một lần, đối thủ đã mua chuộc
Giám đốc bộ phận thu mua của chúng ta, trên dây chuyền sản phẩm của chúng ta đã giở trò. Chỉ sau một đêm, tất cả sản phẩm hoàn chỉnh đều trở thành sản phẩm lỗi. Hàng loạt đơn hàng bị trả lại. Các thương nhân lần lượt chấm dứt hợp đồng. Công ty trong một thời gian gần như mất hết tất cả doanh thu. Tình hình lúc đó còn nghiêm trọng hơn bây giờ. Vậy mọi người còn nhớ sau đó đã xảy ra chuyện gì không? Lúc đó mọi người đều phẫn nộ, thề nhất định phải giành lại thị trường. Dương tổng, lúc đó ông phụ trách quan hệ công chúng của công ty. Ông không ngừng đến tận nơi xin lỗi. Một ngày uống 3 bữa rượu, uống ròng rã nửa tháng, mới cuối cùng giải thích được mọi chuyện rõ ràng. Nhưng vào thời điểm đó, ông lại phải nhập viện. La tổng, lúc đó ông phụ trách dây chuyền sản xuất của công ty chúng ta. Ông lúc đó đã dẫn đầu tăng ca làm việc, một ngày ngủ chưa đến 4 tiếng. Chỉ trong nửa tháng ngắn ngủi đã đưa tất cả sản phẩm lại đưa trở lại thị trường. Nhưng vào thời điểm đó, ông lại mắc chứng đau đầu. Còn ông nội tôi đã vay tất cả các khoản vay có thể, thậm chí còn thế chấp nhà cửa cho ngân hàng. Vay chỗ này đắp chỗ kia, chính là vì hoạt động bình thường của công ty. Vào thời điểm đó, toàn thể công ty đồng lòng, chính là để công ty có thể vượt qua khó khăn này. Nhưng bây giờ thì sao? Đã xảy ra chuyện như vậy, điều đầu tiên mọi người nghĩ đến là hưng sư vấn tội, đổ lỗi trách nhiệm. Trong 2 tháng qua, khả năng điều hành và quản lý của tôi, mọi người đều thấy rõ. Cuộc khủng hoảng lần này tuyệt đối không phải là vấn đề về quyết sách của hội đồng quản trị, mà là ở chỗ dư luận lan truyền. Trước tiên hãy giữ vững đoàn kết, vượt qua khó khăn này. Đợi đến khi mọi thứ ổn định, rồi phân chia trách nhiệm cũng không muộn. Mọi người thấy sao? Tôi thấy Vương Chu nói rất đúng. Chuyện năm đó tôi nhớ rất rõ. Cảnh Cố chủ tịch dẫn dắt chúng ta cùng nhau vượt qua khó khăn. Bây giờ nhớ lại, vẫn còn rõ mồn một trước mắt. Chuyện lần này của tập đoàn, nói là trách nhiệm của Vương Chu thì cũng thôi đi, nhưng là do sơ suất của bộ phận kiểm định chất lượng. Trách nhiệm chính của Vương Chu là ở chỗ thiếu sót trong giám sát. Nếu bây giờ thay đổi tổng giám đốc, e rằng chỉ khiến nhân viên càng thêm hoang mang. Chúng ta là cấp cao của công ty, điều đầu tiên cần làm nên là đoàn kết một lòng, ổn định lòng người. Mọi người trước tiên cùng nhau vượt qua khó khăn. Đúng vậy, bây giờ không thích hợp để thay tổng giám đốc. Tập đoàn Triển Viễn càng lớn, càng dễ gặp rắc rối. Khi xảy ra chuyện, rất nhiều người đang thêm dầu vào lửa. Dư luận bên ngoài hiện tại cũng rõ ràng là do đội quân mạng gây rối. Bây giờ chúng ta cách chức Vương Chu, chẳng phải là vừa đúng ý họ sao? Cảm ơn Trịnh tổng và Triệu tổng đã thấu hiểu. Nhưng có 2 vấn đề, 2 vị nói vẫn chưa đủ chính xác. Chuyện gì vậy? Nguyên nhân của sự việc không phải vì sơ suất của bộ phận kiểm định chất lượng, mà là vì nội bộ công ty chúng ta xuất hiện nội gián. Có người đứng sau giật dây, và người này chính là 2 mẹ con Dương Lệ Châu và Vương Thủ Thành. Tất cả những điều này đều là do họ giăng bẫy. Cậu nói bậy. Cậu và bố cậu quả nhiên là một ruột. Đã đến nước này rồi, còn muốn đổ lỗi cho tôi sao? Nếu không có bằng chứng, tôi sẽ nói bừa sao? Là Dương Lệ Châu và Vương Thủ Thành đã ra lệnh cho tôi. Sau đó họ đã chuyển cho tôi 3.000 vạn và bảo tôi lập tức nghỉ việc. Người này trước đây là cựu quản lý bộ phận kiểm định chất lượng của tập đoàn, cũng là thân tín của mẹ con Dương Lệ Châu. Vài ngày trước khi công ty xảy ra chuyện, người này đã tự ý nghỉ việc. Tôi thấy có vấn đề, vậy nên đã nhờ Long ra tìm được người này. Sau một hồi tra hỏi mới biết được sự thật. Trước đây họ luôn nói tôi bịa đặt vu khống. Lời khai của người này lại là thân tín của họ. Chắc sẽ không còn ai nói tôi tìm người khác cố ý bôi nhọ nữa chứ. Thật vô lý. Các người cũng là cổ đông của tập đoàn, sao có thể làm ra chuyện ngược đời vô liêm sỉ như vậy chứ? Hóa ra là mẹ con các người giở trò. Các người đang làm lung lay nền tảng của tập đoàn Triển Viễn đấy. Để giành quyền, các người không từ thủ đoạn nào. Đúng là phòng ngày phòng đêm, trộm nhà khó phòng. Rốt cuộc chuyện này là sao?
Không phải đã nói là đã xử lý xong chuyện này rồi sao? Con đã nói với họ là phải ra nước ngoài trốn một thời gian. Chẳng lẽ ở sân bay bị Long Tam chặn lại rồi sao? Long Tam này chỗ nào cũng đối đầu với chúng ta, đáng mất mạng thật. Tốt quá rồi, hóa ra Chu Nhi đã sớm để Long gia có được bằng chứng. Tôi còn lo lắng các cổ đông này sẽ không tin chứ. Vương tổng thật lợi hại. Được rồi, mọi người hãy yên lặng. Tôi là Triệu Hưng Quốc, bạn thân của anh Trấn Hoa. Mọi người chắc hẳn đều biết tôi. Một thời gian trước, giá cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn có biến động. Tôi cũng đã mua lại không ít cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn. Ngày hôm qua, phần lớn cổ phần trong tay Dương tổng đều đã chuyển nhượng cho tôi. Các vị có mặt ở đây, tôi tin rằng ngoài người Vương gia ra, không ai có nhiều cổ phần hơn tôi. Đúng vậy, tôi đã chuyển phần lớn cổ phần cho Triệu tổng rồi. Hôm nay mời Triệu tổng đến tham dự là để thông báo cho mọi người nội dung đoạn phim vừa rồi. Mọi người đừng bàn luận nữa. Tôi với tư cách là cổ đông của tập đoàn xin bày tỏ thái độ. Tôi ủng hộ đề xuất của Thủ Thành. Hôm nay Vương Chu phải từ chức. Vương Chu, cổ phần của ba chúng tôi cộng lại đã vượt quá 50%. Dù cậu có muốn hay không, cũng không thể ngăn cản chúng tôi bãi nhiệm chức tổng giám đốc của cậu. Hôm nay chúng tôi đến đây không phải để thương lượng với cậu. Hãy giữ thể diện một chút đi. Cậu tự mình bước ra ngoài. Vương Chu, kết cục của cậu đã định sẵn rồi. Dù có giãy giụa thế nào cũng vô ích thôi. Vương Chu, cậu tưởng cậu biết kể chuyện có Long Tam giúp cậu là có thể thắng chúng tôi sao? Tôi thừa nhận là tôi đã hãm hại cậu. Vậy thì sao chứ? Cậu có thể làm gì tôi? Từ hôm nay trở đi, tập đoàn Triển Viễn sẽ đổi sang họ Triệu. Muốn đấu với tôi, cậu còn non lắm. Trong thời gian Vương Chu giữ chức tổng giám đốc tập đoàn, đã dùng người thân tín, quản lý yếu kém, nên mới dẫn đến tình cảnh khó khăn của tập đoàn ngày hôm nay. Tôi đề nghị ngay lập tức bãi nhiệm chức tổng giám đốc của Vương Chu và để Vương Thủ Thành đảm nhiệm chức tổng giám đốc của chúng ta. Ngoài ra, mọi người còn phải ký một bản thỏa thuận mãi mãi không cho phép Vương Chu bước chân vào cổng tập đoàn Triển Viễn. Sao lại thế này? Vương tổng rõ ràng đã vạch trần sự thật rồi mà, mọi người cũng đều ủng hộ ông ấy. Tại sao lại vẫn như vậy? Thôi rồi, hết rồi. Bây giờ chính là những cổ đông này tất cả đều giúp Chu Nhi cũng không được rồi. Có Triệu tổng ở đây, ý kiến của chúng ta đều không còn quan trọng nữa. Ba người cộng lại, cổ phần đã vượt quá 50%. Đừng nói gì nữa, ký đi. Khoan đã, Triệu Hưng Quốc, ông có phải nghĩ rằng ông đã thắng chắc rồi không? Vậy tôi nói cho ông biết, hai mẹ con Dương Lệ Châu và Vương Thủ Thành thực ra căn bản không hề có cổ phần của tập đoàn Triển Viễn. Vương Chu, cậu không lẽ nào bị kích động quá mức nên bị mất trí rồi chứ? Tôi và Thủ Thành cộng lại có 40% cổ phần của tập đoàn. Cái gì mà gọi là chúng tôi không có cổ phần? Xem ra cậu ta thật sự điên rồi. Vương Chu, hãy đối mặt với hiện thực đi. Bây giờ tập đoàn Triển Viễn, cổ đông lớn nhất chính là chúng tôi. Toàn bộ tập đoàn đều do chúng tôi quyết định. Muốn chỉ bằng vài lời nói mà tước đoạt cổ phần của tôi và mẹ tôi, cậu có quyền đó sao? Chu Nhi, cậu ấy nói không sai. Chúng ta thật sự đã... Khả Khả, thứ tôi bảo cô mang đến, cô đã mang chưa? Xin mời các vị xem. Đây là một bản di chúc đã được công chứng, cũng là do ông nội tôi để lại khi còn sống. Bản di chúc này ghi rõ cổ phần của ông ấy chỉ có thể được thừa kế bởi dòng máu trực hệ của ông ấy. Nói cách khác, những người có quan hệ huyết thống mới có thể thừa kế. Người không có quan hệ huyết thống thì không có cách nào thừa kế được.
Ngoài ra, trên di chúc còn ghi rõ, vợ phải thực hiện trách nhiệm của vợ. Nếu vợ vi phạm nội dung trên di chúc, hoặc là có hành vi không chung thủy với chồng, cũng sẽ không được thừa kế cổ phần. Tóm lại, chỉ cần vi phạm nội dung trên, dù đã thừa kế cổ phần, cũng sẽ bị thu hồi ngay lập tức. Vương Chu, anh đang nói là Dương Lệ Châu và Vương Thủ Thành không đủ tư cách sao? Không thể nào. Vậy chẳng phải là nói rằng Dương Lệ Châu ngoại tình, Vương Thủ Thành không phải con của cố chủ tịch sao? Thảo nào hôm qua Vương Tổng mắng Vương Thủ Thành là đồ tạp chủng, sự việc lại là như thế này. Tôi đã nói Vương Tổng bảo tôi mang di chúc đến làm gì, thì ra là có tác dụng ở đây. Chu Nhi, ý của con là... Đúng vậy, Vương Thủ Thành căn bản không phải là dòng máu ruột thịt của bố tôi, Dương Lệ Châu, và cũng không thực hiện hành vi vợ chồng bình thường của bà ta. Vì vậy, họ không đủ tư cách thừa kế cổ phần. Vớ vẩn. Cả tập đoàn, ai mà không biết tôi là nhị công tử Vương gia. Tôi là người hợp lý hợp pháp, người thừa kế di sản. Cậu dám vu khống thân phận của tôi. Vương Chu, cậu có biết mình đang nói gì không? Dương Lệ Châu tôi ở Vương gia bao nhiêu năm nay, cậu lại dám nói tôi cắm sừng Trấn Hoa. Tôi biết rồi, cậu sắp bị phế truất. Trong lòng có oán hận, nhưng cậu cũng không thể sỉ nhục tôi. Trấn Hoa là ông nội của cậu, cậu lại dám dựng chuyện với ông ấy như vậy. Cậu còn là người không? Đồ xúc sinh. Cậu vì muốn bôi nhọ chúng tôi lại dùng thủ đoạn đê tiện như vậy. Nhưng cậu chỉ nói suông, các cổ đông ở đây sẽ không tin đâu. Vương Chu, cậu nói tôi không chung thủy với quan hệ vợ chồng, nói Thủ Thành không phải huyết mạch của Trấn Hoa. Vậy cậu có bản lĩnh thì đưa ra vật để xét nghiệm huyết thống của Trấn Hoa đi. Ông nội tôi đã qua đời rồi, đương nhiên tôi không thể lấy được vật để xét nghiệm huyết thống. Tuy nhiên, tôi và bố tôi là huyết mạch chính thống của ông nội tôi, đủ để chứng minh thân phận của Vương Thủ Thành. Mời các vị xem, đây là một bản báo cáo xét nghiệm huyết thống. Người làm báo cáo là Vương Thủ Thành và bố tôi. Kết quả xét nghiệm cho thấy hai người họ không có quan hệ huyết thống. Vương Thủ Thành, hắn ta thật sự là một đứa con hoang. Chẳng trách hắn ta chẳng làm nên trò trống gì, không có chút tiền đồ nào. Chu Nhi, hóa ra tối qua con hỏi ta xin tóc là để làm xét nghiệm huyết thống sao? Bây giờ báo cáo này cho thấy tôi và hắn không có bất kỳ quan hệ huyết thống nào. Tôi muốn xem thử các người sẽ nói gì đây. Không có quan hệ huyết thống thì sao chứ? Điều này có thể chứng minh được gì? Điều này chỉ có thể chứng minh người không có quyền thừa kế là cậu, Vương Thủ Nghiệp. Cậu mới là đồ tạp chủng đó. Các vị, không giấu gì các vị, lý do tại sao tôi lại ủng hộ Vương Thủ Thành đến vậy chính là vì chuyện này. Hơn 40 năm về trước, tôi vô tình bắt gặp chị dâu, tức là mẹ của Vương Thủ Nghiệp, với người đàn ông khác, tư thông. Cách đây không lâu, tôi được biết tập đoàn Triển Viễn có tin tức về cuộc tranh giành nội bộ. Tôi đã thấy lạ, tại sao một gia đình lại náo loạn đến mức này. Thế là tôi đã mua một số cổ phần, chuẩn bị với tư cách là bạn cũ của anh Trấn Hoa và là cổ đông của tập đoàn để tiến hành hòa giải. Nhưng Vương Chu, bản báo cáo vừa được trình bày đã khiến tôi lập tức nhớ đến chuyện 40 năm về trước. Vương Thủ Thành và Vương Thủ Nghiệp không có quan hệ huyết thống. Điều này có thể nói lên điều gì? Điều này cho thấy trước đây tôi quả thật không nhìn lầm. Chị dâu thật sự đã lén lút sau lưng anh Trấn Hoa ngoại tình với người đàn ông khác. Tôi tuyệt đối không thể để cơ nghiệp cả đời của anh Trấn Hoa rơi vào tay hai đứa tạp chủng này. Hóa ra là như vậy. Tôi đã nói rồi mà, Dương Lệ Châu tôi đối với Trấn Hoa lương tâm trong sạch, chưa từng làm chuyện gì có lỗi với Trấn Hoa.
Thủ Thành, sao lại không phải là huyết mạch của Vương gia? Hóa ra đứa con hoang thật sự là cậu. Kẻ đã cắm sừng Trấn Hoa là mẹ cậu. Bà nói bậy. Nói bậy. Bản báo cáo này là do con trai anh tự mình mang ra đấy. Thân phận của tôi chắc chắn không có vấn đề gì. Người có vấn đề nhất định là anh. May mà Triệu tổng đã kịp thời vạch trần sự thật. Nếu không để hai kẻ tạp chủng các người vu khống người khác rồi. Cậu, sự thật này hóa ra lại là như thế này. Tôi đã nói rồi mà, hai bố con các người đối với tôi và Thủ Thành như kẻ thù. Hóa ra các người biết mình không phải người Vương gia, nên một lòng muốn đuổi chúng tôi ra ngoài, chiếm đoạt gia sản của Vương gia chúng tôi. Đáng thương, Trấn Hoa đến mất cũng không biết con trai trưởng và cháu đích tôn của ông ấy hóa ra lại là con hoang. Người vợ cả của ông ấy hóa ra lại là một người phụ nữ không đứng đắn, lén lút sau lưng anh ấy tư thông với người khác. Còn tiện nhân này, sao cô ta có thể làm như vậy chứ? Bà nói bậy. Các vị, chuyện này vô cùng quan trọng, tôi tuyệt đối không thể nói bừa. Mọi người cũng biết tôi và Trấn Hoa là bạn bè thân thiết. Vậy các vị nghĩ xem, tôi có thể nói dối không? Quả thật không cần thiết. Triệu tổng và anh Trấn Hoa là tình bạn mấy chục năm, sẽ không nói bừa trong chuyện này. Hơn nữa, Vương Thủ Nghiệp và Vương Thủ Thành quả thật không có quan hệ huyết thống. Vậy thì Vương Thủ Nghiệp và Vương Chu thật sự không phải người Vương gia sao? Vương Chu, cậu dám lừa chúng tôi? Không ngờ tới lại có chuyện như thế này. May mà Triệu tổng đã kịp thời ra tay, nếu không tập đoàn Triển Viễn rơi vào tay hai kẻ tạp chủng này, chúng ta biết làm sao để giải thích với cố chủ tịch đây. Cái này sao có thể như vậy được? Vương Thủ Thành hóa ra mới là huyết mạch duy nhất của cố chủ tịch. Vương Chu, âm mưu của cậu đã bại lộ rồi, nhưng những gì cậu vừa nói là đúng. Đứa con hoang không có quyền thừa kế, nhất định phải thu hồi cổ phần. Bố cậu cái đồ con hoang lớn này không có thì thôi, nhưng cậu cái đồ con hoang nhỏ này nhất định phải giao cổ phần cho tôi. Giao cổ phần ra, ba người các ngươi cấu kết với nhau. Ta sớm đã biết các người sẽ vu khống ngược lại, cho nên ta đã chuẩn bị trước một phần chứng cứ. Có phần chứng cứ này, ta xem các người còn chối cãi thế nào. Các vị mời xem bản báo cáo xét nghiệm huyết thống này. Đối tượng xét nghiệm là Vương Khả Khả và Vương Thủ Thành. Kết quả trên cho thấy Vương Thủ Thành và Vương Khả Khả hoàn toàn không có quan hệ huyết thống. Tôi, Chu Nhi, chuyện này sao lại liên lụy đến Khả Khả rồi? Đầu óc cậu không hỏng đấy chứ? Người này đâu phải người Vương gia, sao lại có quan hệ huyết thống với ta được? Sai, cô ấy đương nhiên là người Vương gia. Cái gì? Khả Khả là người nhà chúng ta sao? Đúng vậy, Vương Khả Khả là con gái của ông nội tôi. Theo vai vế, tôi còn phải gọi cô ấy một tiếng cô. Cô ấy giống như bố tôi, đều là huyết mạch ruột thịt của ông nội tôi. Không thể nào. Cố chủ tịch, sao có thể là bố tôi được? Đúng vậy, Chu Nhi, Khả Khả sao có thể là con gái ruột của ông nội con? Các vị còn nhớ lời Triệu Hưng Quốc vừa nói lúc nãy không? Trước khi ông nội tôi gặp Dương Lệ Châu, đã có một mối tình không thành. Vương Khả Khả chính là kết quả của mối tình đó. Cái gì? Hóa ra là như vậy. Nói bậy. Vương Thủ Nghiệp, cậu đừng có ở đây cùng Vương Chu, kẻ xướng người họa, nói xuông không bằng chứng. Con trai cậu dựa vào cái gì nói cô ấy chính là con gái của Trấn Hoa? Vương Chu, cậu coi những người chúng ta ở đây là đồ ngốc sao? Loại lời nói vô căn cứ này không ai sẽ tin đâu. Hơn nữa, mẹ cô ấy không phải vẫn đang nằm viện sao? Người này ngay cả tiền thuốc men cũng không gom đủ, sao có thể là huyết mạch Vương gia được? Huyết mạch Vương gia sao lại có thể sa sút đến mức này chứ? Thủ Thành nói không sai,
Các vị cổ đông, nhân cách của Trấn Hoa, các vị đều rất rõ ràng phải không? Giả sử một chút, nếu Trấn Hoa thật sự có con gái, các vị nghĩ xem, ông ấy sẽ bỏ mặc không quan tâm sao? Nói không sai. Anh Trấn Hoa thì tôi quá hiểu rồi. Nếu Vương Khả Khả thật sự là con gái của anh ấy, sao có thể ngay cả tiền thuốc men cũng không trả nổi? Xem ra Phương Chu quả thật là đang gây rối vô cớ. Quả nhiên là một đồ tạp chủng thâm độc. Thật uổng công anh ấy đã trọng dụng hắn như vậy. Xem ra đã nhìn lầm người rồi. Được rồi, mọi người nói xong hết chưa? Tôi đây còn có một bản báo cáo xét nghiệm huyết thống. 2 năm trước, ông nội tôi đã cùng Vương Khả Khả làm xét nghiệm huyết thống rồi. Có bản báo cáo này thì thân phận của Vương Khả Khả không còn gì phải nghi ngờ nữa. Khả Khả, xin lỗi cô, đến bây giờ mới nói cho cô biết chuyện này. Năm đó, mẹ cô mang thai. Ông nội tôi đang chuẩn bị cưới bà ấy về. Nhưng không ngờ, sau này vì một trận cãi vã, hai người họ đã chia tay. Lúc ra đi, mẹ cô đã nói với ông nội tôi rằng bà ấy đã bỏ đứa bé. Ông nội lúc đó rất đau lòng. 2 năm trước, cô nộp hồ sơ xin việc vào công ty. Vốn dĩ theo yêu cầu, cô sẽ không được nhận. Nhưng bất ngờ, ông nội đã phát hiện ra tên của cô và tên của mẹ cô. Ông ấy đã vô cùng kinh ngạc. Thế là bắt đầu tiến hành điều tra. Thông qua xét nghiệm huyết thống, ông ấy mới phát hiện ra năm đó mẹ cô hoàn toàn không bỏ đứa bé, mà là một mình nuôi nấng cô. Cho đến 10 năm trước, một vụ tai nạn xe hơi, bà ấy đã trở thành người thực vật. Những năm qua, cô vừa đi làm thêm, vừa chăm sóc mẹ cô. Thế là ông ấy đã lấy danh nghĩa tập đoàn tuyển cô vào công ty, dùng danh nghĩa tập đoàn để chi trả chi phí y tế cho mẹ cô. Ông ấy nghĩ rằng thông qua cách này có thể bù đắp cho cô. Vốn dĩ theo kế hoạch của ông ấy nghĩ rằng nửa đời sau của hai mẹ con cô sẽ đều được công ty chăm sóc. Nhưng không ngờ, sau khi ông ấy mất, lại có nhiều biến cố đến vậy. Hóa ra sự việc là như vậy. Bản báo cáo này quả thực là của 2 năm trước. Điều này chứng tỏ Vương Khả Khả và anh ấy quả thực là quan hệ bố con. Không ngờ đấy, cố chủ tịch lại còn có con gái. Vậy thì người thực sự có vấn đề là Vương Thủ Thành. Hắn không có bất kỳ quan hệ huyết thống nào với ai cả. Xem ra hắn mới là đồ con hoang đó. Hay cho cô Dương Lệ Châu. Hóa ra cô mới là người đàn bà không đứng đắn đó. Hai mẹ con cô cấu kết với người ngoài, hão huyền mưu đồ chiếm đoạt gia sản Vương gia. Chuyện này chúng tôi tuyệt đối không đồng ý. Các vị đều nói sai rồi. Triệu Hưng Quốc đối với hai mẹ con họ mà nói không phải là người ngoài đâu. Họ là một gia đình. Tên thật của Vương Thủ Thành là Triệu Thủ Thành. Những việc hắn làm đều là vì một mình hắn. Cái gì? Hóa ra người đàn ông của Dương Lệ Châu chính là ông lão khốn kiếp này. Uổng công cố chủ tịch đã tin tưởng ông hết lòng. Thật sự đã nhìn lầm người. Đồ lòng lang dạ sói, còn không bằng cả súc vật. Được, rất giỏi. Phương Chu, cậu rất giỏi. Quả nhiên cậu có tài năng. Ngay cả cục diện như thế này cũng có thể lật ngược lại. Nhưng cậu nghĩ cậu làm vậy là có thể thắng sao? Vậy thì cậu quá ngây thơ rồi. Cậu không thể cứu được tập đoàn Triển Viễn đâu. Tôi đã sớm có phương án dự phòng thứ hai rồi. Nếu đã vậy,
tôi không có được nó, thì sẽ hủy hoại nó. Dựa vào ông mà cũng xứng sao? Triệu Hưng Quốc, muốn hủy hoại tập đoàn Triển Viễn của chúng tôi là điều ông có thể làm được sao? Tập đoàn Triển Viễn có quy mô lớn, làm sao tôi có thể đơn độc chiến đấu chứ? Tôi đã sớm bàn bạc với các thương hội lớn ở Liễu Thành, bán khống cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn. Chỉ cần tôi ra một thông báo, họ sẽ lập tức hành động. Lập tức thông báo cho các thương hội lớn, ngay lập tức bán khống cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn. Một lũ khốn nạn. Bây giờ đã thấy bản lĩnh của chúng tôi chưa? Tôi và bố tôi liên kết với các thương hội lớn ở Liễu Thành, huy động hàng trăm tỷ, bán khống tập đoàn Triển Viễn. Chỉ cần 1 tháng là có thể khiến tập đoàn Triển Viễn không thể gượng dậy được, đứng trước bờ vực phá sản. Vương Chu, để tôi xem lần này cậu còn có cách nào nữa không? Vương Tổng, không hay rồi, cổ phiếu của tập đoàn lao dốc, bây giờ lại giảm san rồi. Cái gì? Thật sự giảm rồi sao? Các thương hội lớn ở Liễu Thành đã liên thủ thâu tóm tập đoàn Triển Viễn. Ngay cả khi tập đoàn đang ở thời kỳ đỉnh cao thì đây cũng là một cuộc khủng hoảng, huống chi là bây giờ. Triệu Hưng Quốc, ông thật độc ác. Vương Chu, mau chóng tìm ngân hàng vay tiền, chuẩn bị vốn để cứu thị trường. Đúng. Chu Nhi, mau tìm ngân hàng đi con, chậm nữa là không còn gì nữa đâu. Liên hệ ngân hàng. Vô ích thôi. Tập đoàn Triển Viễn đang vướng vào sóng gió dư luận, uy tín giảm sút. Ngân hàng dù có thèm tiền đến phát điên cũng sẽ không cho các người vay tiền đâu. Cậu không thể nào huy động được vốn để cứu vãn cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn đâu. Cậu chỉ có thể trơ mắt nhìn chúng tôi thu hoạch tài sản của tập đoàn Triển Viễn. Rất nhanh thôi, tập đoàn Triển Viễn sẽ trở thành lịch sử, còn Vương gia các người sẽ trở thành những kẻ mất nhà. Còn Thủ Thanh sẽ với tư cách là con trai trưởng của Triệu gia, trở thành ngôi sao mới đang lên giới kinh doanh Liễu Thành. Xong rồi. Mọi thứ đều xong rồi. Không ngờ tập đoàn Triển Viễn lớn như vậy lại cũng phải đón nhận kết cục này. Chuyện này, cố chủ tịch mới mất hơn 1 tháng, sao lại thành ra thế này? Bố, tất cả là tại con vô dụng, để 3 tên xúc sinh này âm mưu thành công. Con hổ thẹn với người. Đây chính là kết cục của kẻ dám đối đầu với lão tử. Vương Chu, cậu cứ chiếm giữ vị trí tổng giám đốc tập đoàn đi, rồi cùng công ty mà mất đi. Triệu Hưng Quốc, ông quả thực rất lợi hại. Ông đã tính toán mọi mưu kế, bố trí khắp nơi. Nhưng rất đáng tiếc, ta đã liên hệ với phòng thương mại Giang Nam và đã huy động được 300 tỷ. Vương Chu, anh nói là thật sao? Vậy thì tập đoàn chẳng phải được cứu rồi sao? Tốt quá. Tốt quá rồi. Không phải, các người còn thật sự tin lời cái thằng nhóc danh này nói sao? Hắn ta chỉ là một thằng nhóc danh, dựa vào đâu mà có thể khiến phòng thương mại tỉnh Giang Nam cho vay tiền? Theo tôi mà nói, đầu óc hắn vẫn chưa bình thường. Bây giờ vừa bị kích động thì hoàn toàn điên rồi. Các người, nhân lúc tập đoàn chưa phá sản, hãy tìm cho hắn một bệnh viện tâm thần đi. Vương Chu, cái giấc mơ ban ngày của cậu đã mơ đến bây giờ rồi, cũng nên tỉnh lại đi. Hãy đối mặt với hiện thực đi. Lời này quả thực quá hoang đường. Nếu như ông nội cậu còn sống, câu nói này có lẽ tôi còn tin. Nhưng Vương Chu, bây giờ cậu vẫn chỉ là một sinh viên chưa tốt nghiệp. Cậu có đức hạnh gì mà có thể xứng đáng với phòng thương mại Giang Nam? Cậu có biết đó là một thế lực khổng lồ đến mức nào không? Làm sao có thể tin tưởng một đứa nhóc miệng còn hôi sữa như cậu? Triệu Hưng Quốc, có phải lời nói dối không? Ông cứ gọi điện thoại hỏi thử xem. Ngày mất của ông đã đến rồi. Alo, Triệu Tổng, không hay rồi. Có một tài khoản lạ đang ồ ạt thu mua cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn. Chúng ta ra bao nhiêu, họ mua bấy nhiêu. Giá cổ phiếu căn bản không thể đè xuống được. Còn các phòng thương mại khác thì sao? Người bảo họ cùng nhau bán ra đi, chính là cùng nhau bán ra đó. Bây giờ, số cổ phiếu trong tay họ đã bán hết rồi, đã rút lui hoàn toàn. Cái gì? Người còn đang bán ra ngoài, chỉ còn chúng ta thôi.
Nghe nói là người của phòng thương mại Giang Nam đang mua vào cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn. Sau khi các nhà đầu tư nhỏ lẻ nhận được tin tức đã đồng loạt mua theo, cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn đã tăng trần rồi. Tăng rồi. Cổ phiếu của tập đoàn Triển Viễn đã tăng trần rồi. Vương tổng nói đúng. Cổ phiếu tăng trần, tập đoàn thật sự được cứu rồi. Tốt quá rồi, tập đoàn được cứu rồi. Tốt quá rồi. Nếu vậy thì không chỉ cuộc khủng hoảng lần này mà cả những lùm xùm dư luận trước đó cũng đã được giải quyết hết. Quả không hổ danh là cháu ruột của cố chủ tịch. Thật sự phi thường. Trước đây đúng là đã đánh giá thấp Vương tổng rồi. Hậu sinh khả úy. Hậu sinh khả úy thật. Chuyện gì vậy? Sao lại thế này? Với việc bơm 300 tỷ này, kế hoạch bán khống tập đoàn Triển Viễn của hắn chỉ là chuyện viển vông. Lần này, cổ phiếu của tập đoàn chúng ta không những sẽ tăng, mà còn tăng cao hơn cả trước đây. Tăng đến mức hắn không thể trả nổi. Triệu Hưng Quốc, ông phá sản rồi. Cậu... Không thể nào. Không thể nào được. Cái thằng nhóc con nhà cậu, đó là phòng thương mại Giang Nam đấy. Họ dựa vào đâu mà cho cậu vay tiền? Ta là dòng dõi chính thống của Vương gia. Không chỉ Long gia sẽ giúp ta, mà những người bạn lúc sinh thời của ông nội ta cũng sẽ giúp ta một tay. Cậu nói bậy, cậu lừa người. Tất cả những điều này đều là giả. Đều là giả. Hưng Quốc, anh mau nghĩ cách đi. Thủ Thành nó vẫn còn là một đứa trẻ. Tương lai của nó còn tươi sáng. Chúng ta không thể phá sản được. Nếu không thì nó sẽ tiêu đời. Vẫn còn là một đứa trẻ sao? Đồ tiện nhân độc ác nhà ngươi mà cũng nói ra được câu đó sao? Nói thật cho bà biết, hôm nay bất kể Triệu Hưng Quốc có phá sản hay không, nửa đời sau của Triệu Thủ Thành cũng coi như xong rồi. Thời gian cũng sắp đến rồi. Chắc là sắp đến ngay thôi. Ai là Triệu Thủ Thành? Chúng tôi là cảnh sát hình sự của phân cục Liễu Thành. Dương Lệ Châu, Vương Thủ Thành, Triệu Hưng Quốc là người nào? Anh. Các anh làm gì vậy? Dương Lệ Châu, Vương Thủ Thành bị tình nghi liên quan đến một vụ án mạng. Triệu Hưng Quốc bị tình nghi hối lộ, gây rối loạn thị trường tài chính. Mời các vị đi cùng chúng tôi một chuyến. Không thể nào. Đây đều là vu khống. Có phải vu khống không? Chờ sau khi điều tra rồi nói. Cậu đi cùng chúng tôi đi. Đi, đi nhanh lên. Ông nội. Chu Nhi. Con vẫn còn sống sao? Ông nội, con vẫn còn sống mà. Nhưng mà, ông nội, con hình như đã mơ một giấc. Mơ một giấc mơ thật dài. Con đã mơ thấy gì vậy? Con mơ thấy Lý Đình lừa con đến quán karaoke. Cô ta và chú hai cùng nhau đánh con phải nhập viện. Sau đó khi con tỉnh lại thì đã biến thành ông rồi. Rồi sau đó đã xảy ra rất nhiều chuyện. Thì ra là vậy. Ông nội, ông đang nói gì vậy? Con không hiểu. Đợi con tỉnh lại rồi sẽ hiểu thôi. Tỉnh. Con phải làm sao mới tỉnh dậy được đây? Con đừng lo lắng. Đợi ông nội đi rồi
con sẽ tỉnh dậy thôi. Đi. Ông nội định đi đâu? Ông nội sẽ đi một nơi rất xa. Sau này có lẽ con sẽ không gặp được ông nội nữa. Không, ông nội, con không muốn ông nội đi. Con không muốn tỉnh dậy. Sau khi ông nội đi rồi, con phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Chăm sóc bố con, cả Khả Khả và mẹ của con bé nữa. Sau này tập đoàn sẽ giao lại cho con. Chu Nhi, con đã lớn rồi. Con đường phía trước con phải tự mình đi. Ông nội chỉ có thể giúp con đến đây thôi. Ông nội, ông nội ơi. Bố, theo di nguyện của bố, Chu Nhi đã kế nhiệm vị trí tổng giám đốc tập đoàn. Mặc dù sớm hơn dự kiến một chút, nhưng thằng bé luôn nói rằng trong mơ, bố vẫn luôn dạy dỗ nó. Hiện tại, nó đã nắm vững cách điều hành tập đoàn. Khả Khả cũng đã nhận tổ quy tông. Sau này, con bé sẽ hỗ trợ Chu Nhi quản lý tốt tập đoàn. Dương Lệ Châu, kẻ đã mưu hại bố, và Triệu Thủ Thành, bọn chúng đã bị kết án mức cao nhất. Triệu Hưng Quốc cũng sẽ ở trong tù để sống hết quãng đời còn lại. Những cổ đông đã giúp đỡ bọn chúng cũng đã bị chúng con trục xuất khỏi tập đoàn. Tập đoàn Triển Viễn nhất định sẽ ngày càng hưng thịnh hơn. Linh hồn của bố trên trời cao cũng có thể an nghỉ rồi. Bố, ông nội,